tự tin đi. Rồi nói chuyện với mẹ. Tự nhiên được kẹo hết mà. À tự nhiên mình kẹo nhớ mẹ thôi, không sao hết. Nói đâu có gì đâu, sáng mai mà. Sáng mai là kẹo về rồi. Khóc cái gì. Nhớ mẹ hả? Rồi nhớ mẹ thì chúc mẹ ngủ ngon. Ngày mai con gặp lại mẹ. Mai con lại vô rồi. Hôm nay con chơi vui à? Cậu đi chơi vui không? Kể cho mẹ nghe đi. Dạ vui. Vui. Rồi đúng rồi, kẹo kẹo khóc hả? Con có kẹo kẹo không? Không. Hả? Đâu có ai khóc đâu. Đúng không? Mà nhìn ra mấy bạn nè, bạn vui vẻ cười. Thì ngày mai con có kẹo về rồi. Mẹ dẫn kẹo với bà nha. Ừ, lên kẹo hết. Dạ. Lên kẹo hết nha. Thôi đừng có liu leo kẹo. Không lâu kẹo. Theo bạn. Nói chuyện với mẹ là mẹ ngủ thôi. Ừ. Rồi kẹo đừng có khóc nữa. Khóc là mẹ lo nha. Không có khóc nữa. Vui vẻ chơi đi. Ngày mai là mình chơi buổi sáng xong là mình về rồi. Mai sáng con dậy ăn sáng xong rồi mình chuẩn bị mình về nha. Không có khóc nha. Dạ. Hứa với mẹ đi. Nha. Con qua đây. Nói em đi ngủ đi, sáng mai về rồi đừng khóc. Rồi đi ngủ, ngán mặt chúc mẹ ngủ ngon đi. Kẹo chúc mẹ ngủ ngon đi. Kẹo ngủ em không khóc. Đó, chị táo kìa. Rồi chúc mẹ chị táo ngủ ngon. Chúc mẹ ngủ ngon. Chúc kẹo ngủ ngon nha. Chúc kẹo ngủ ngon. I love you. Cô thu đây. Bye bye con. À qua ngủ vô cô thu. Bye bye mẹ. Đó, bye bye. Chúc mẹ ngủ ngon nha. Dạ chào mẹ nha mẹ. Bye cô. Dạ. Bye mẹ.